xin chào các bạn độc giả của 2VT. Gửi chút thương thương nhớ nhớ, gửi một chút buồn thật vu vơ, gửi về nơi xa ấy có một người đang đứng chờ. Gửi theo làn gió mới đến cánh đồng vàng xinh tươi, nụ cười xinh trong nắng mới, người con gái Việt Nam ơi.